We're going to go ahead and get started. Thank you all so very much for being here today. I just want to remind everyone that this session is being translated into Vietnamese, Indonesian, Korean, Khmer, and Mongolian, as well as English. And the channels for the translation equipment is up here. They're written up here on the board. Okay? Is everyone good with their channel for translation? Thumbs up? Is it working? Okay. All right. We are so grateful to have you here today. I'll just wait until the translation starts. Is everyone okay with their translation? Good? Yes? Okay, good. Thumbs up. All right. We are so honored to have with us today two wonderful delegates from Vietnam and from Cambodia. And I'm going to give a brief introduction of our two speakers. We will then turn the time over to them to give some opening remarks. After their opening remarks, we will open the floor to question and answer. And when you ask your question, we will give time for the translator to translate the question into Cambodian and Vietnamese so that our speakers can then respond to your question. Okay, so we'll be a little patient during the Q&A to make sure that the translation has happened. All right, the first speaker that we are going to hear from is Chairman Vu. Chairman Vu became chairman of Vietnam's Government Committee of Religious Affairs in January 2022. As head of the agency, he is responsible for advising and assisting the Minister of Home Affairs on matters pertaining to belief and religion, implementing policies and law on belief and religion nationwide, and carrying out public services in the areas of belief and religion according to law. Prior to his current position, he worked at the Ministry of Public Security. Chairman Vu earned a bachelor's degree from People's Security University in 1993, and he is married with 2 children. Our second speaker Thep Kongkea is a Khmer national who graduated with his high school diploma in Takeo Province in 1998. He subsequently earned a diploma in economic statistics in 2001, followed by a bachelor's degree in business and tourism management in Phnom Penh, Cambodia in 2009. He obtained a master's degree in business management in Phnom Penh in 2019. And he is currently working towards a PhD in public administration in Singapore, which he expects to complete this year. Thep has served as director of the Phnom Penh Department of Cults and Religions since 2003, so for 20 years. Previously, he was a lieutenant colonel in the Ministry of Defense from 1998 to 2003, and he is the proud father of 3 daughters and 1 son. So we are going to start with Chairman Vu's opening remarks, and then we will turn the time over to the Chief Thep, and he will give his opening remarks, and then after that, we will open up the floor for question and answers.
Hello, các quý vị có nghe được không ạ? Thế em về đeo tai nghe. Sorry. Yeah. Okay. No problem. Em phải thấy. Yeah. Okay. We're going to proceed with translation into English with our translator here because the audio is not working. So, could you please translate? Anh sẽ Dịch nói luôn trực tiếp luôn. trực tiếp luôn. À, rồi thấy cũng được. Kính chào và chúc sức khỏe các quý vị đại biểu tham dự cái hội thảo ngày hôm nay. Good morning and I wish you good health for this morning. Đoàn Việt Nam rất hoan nghênh và cảm ơn ban tổ chức đã tổ chức cho đoàn Việt Nam được tham dự cái hội thảo ngày hôm nay. Our Vietnam delegation is very grateful and thankful for the organizer for inviting us to join this symposium. Hội thảo lần này ngoài đoàn của chúng tôi còn có các cái đoàn của giáo sư, học giả đến từ Việt Nam. Besides the Vietnamese delegation from the government, we have the delegation from the scholar delegation from Vietnam. Trong hội thảo hôm nay cũng có các những học giả người Hoa Kỳ đã từng đến Việt Nam, đã trực tiếp trải nghiệm sự đa dạng của đời sống, tín ngưỡng, tôn giáo. In this symposium, there are many scholars from the United States have come and experienced the diversity of the life of the beliefs and also the religious diversity and Những thành tựu chính sách tôn giáo và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng của tôn giáo Việt Nam trong thời gian qua. also the milestone and achievement in religious freedom and religious right for the belief and for the religion in Vietnam. Vì vậy, tôi với tư cách là người đứng đầu của Ban Tôn giáo Chính phủ của Việt Nam xin thông tin cập nhật cho các quý vị đại biểu những nét đặc sắc gần đây trong việc thực hiện chính sách pháp luật về tín ngưỡng tôn giáo của chúng tôi. And so, as the head of the Committee of Religious Affairs for Vietnam, it's my pleasure to give you some update on a couple of the wonderful achievements and the unique things that we have accomplished in our policy, law about the belief and also religion. Thứ nhất, tôi cũng rất muốn nhấn mạnh rằng là đất nước chúng tôi là một đất nước rất giàu bản sắc về văn hóa. First, I want to emphasize that Vietnam, our country is very rich and diverse in the culture. Sự giàu có bởi có Religions. hiện nay tại Việt Nam chúng tôi có 51.000 cơ sở tín ngưỡng. And currently in Vietnam, we have about 51,000 different religious affiliations. Gần 3.000 di tích liên quan đến cơ sở tín ngưỡng và tôn giáo. About 3,000 heritage that related to beliefs. Trong đó có nhiều cái di tích được công nhận của UNESCO công nhận và di sản của văn hóa thế giới. Among which many of them is recognized by UNESCO as the World Site Heritage. Về tôn giáo, ở Việt Nam chúng tôi được ví dụ như là một cái bảo tàng thu nhỏ của tôn giáo trên toàn thế giới.
About religions, Vietnam is considered as a small museum of religions in Vietnam. Chúng tôi muốn nói như thế vì chúng tôi sẽ có những cái dẫn chứng cụ thể về số liệu sau đây. We'll share with you some statistics to make that claim. Nếu đến Việt Nam hiện giờ, bạn sẽ được trải nghiệm về các loại hình tín ngưỡng tôn giáo với khoảng 8.000 cái lễ hội tín ngưỡng hàng năm. If you go to Vietnam today, you will probably experience one of the 8,000 religious festivals. Trong đó có nhiều cái loại hình tôn giáo đã được trở thành sinh hoạt văn hóa của cộng đồng. Among which many of those religions are part of the Vietnamese culture and communities. Đó là những cái dịp vào Giáng sinh, dịp Phục sinh, vào dịp lễ Phật đản hoặc lễ Vu Lan, vân vân. Some of those can be considered as the Christmas celebration, the Easter celebration, and also the major Buddhism celebrations. Thứ hai, nhà nước Việt Nam chúng tôi luôn tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng của mọi người. Secondly, the Vietnam government respect and protect the religious freedom and right of citizens. And different laws, international laws, to make our law and policies more realistic and applicable to Vietnam. Quá trình xây dựng luật này và hoàn thiện về pháp luật, chúng tôi luôn luôn được đông đảo người dân, các tổ chức tôn giáo và bạn bè quốc tế quan tâm. This process of adjusting the policies and the laws are the great interest of many citizens and also friends around the world. Trong đó, đóng góp về luật tín ngưỡng và tôn giáo của chúng tôi đã được ban hành năm 2016. In 2016, our contributions for the law of religious and religious beliefs was published. Chúng tôi cũng đã có được giáo sư Brigham và giáo sư Elizabeth Clark của Trung tâm Nghiên cứu Luật pháp và Tôn giáo Quốc tế Trường Đại học BIU tham gia. We have the advisory from Professor Cole Durham and Professor Elizabeth A. Clark from the Center of Law and Religious International Religious Study advice. Tôi cũng rất trân trọng cảm ơn các giáo sư và rất mong muốn tiếp tục được nhận sự đóng góp của các giáo sư cũng như các quý vị trong cái thời gian tới. We are very grateful for the advisory councils from the professors, and we also open to your ideas and your thoughts in the time to come. Việt Nam là một quốc gia đa tín ngưỡng, đa tôn giáo, nhưng Việt Nam thì không có một cái vị trí độc tôn của tôn giáo nào trong suốt chiều dài lịch sử 4.000 năm của chúng tôi. In Vietnam, we experience the diversity of religions and beliefs, and there is none of those religions are dominant in Vietnam. Các tôn giáo tại Việt Nam đều bình đẳng trước pháp luật. All of the religious affiliations and organizations in Vietnam are equal in the law in Vietnam. Nhà nước không phân biệt đối xử vì lý do tín ngưỡng và tôn giáo. The government of Vietnam do not discriminate for the beliefs or religious organizations. Ở Việt Nam, mọi người được hoàn toàn tự do lựa chọn theo hoặc không theo một tín ngưỡng tôn giáo nào. In Vietnam, its citizens are free to choose whether to follow or to not follow any particular religious affiliations. Người có tín ngưỡng và tín đồ của tôn giáo được bày tỏ sự đức tin, bày tỏ được tín ngưỡng
tại gia đình, cơ sở thờ tự hoặc các cái điểm nhóm đã đăng ký chính quyền tại sở tại. The believer of their respective religions have the right to practice and to have activity in their home, in registered buildings and registered congregations. Thứ tư, các tổ chức tôn giáo và chức sắc chức việc tín đồ Việt Nam luôn được nhà nước tạo điều kiện để tham gia vào cái đời sống chính trị xã hội. Fourth, the leaders of different religious organizations in Vietnam always allowed to participate in the political society in Vietnam. Nhiều chức sắc và chức việc cũng như tín đồ tôn giáo in the political environments like the National Assembly and to be part of the legislative branch. Vì Việt Nam ở chúng tôi hiện nay có được 44 tổ chức thuộc 16 tôn giáo được nhà nước công nhận. In Vietnam today, we have 44 religious affiliations that belong to 16 official religious organizations that are officially recognized by the government. Trong đó số liệu chúng tôi là có 26 triệu tín đồ. We have about 26 million members of different faiths. Chiếm khoảng 27% dân số. That's about 20% of the Vietnam population. Trong đó có hơn 54.000 chức sắc. Among which we have about 54,000 religious leaders. 135.000 chức việc. And 135,000 leadership positions. Và hơn 80 điểm nhóm của người nước ngoài được sinh hoạt tôn giáo tập trung tại Việt Nam. And over 80 congregations that have the participation of the foreigners attending into the congregations. Trong đó riêng người nước ngoài tại Hàn Quốc là chiếm hơn 70 điểm nhóm. Among which the Korean participation in the religious organizations is about 70 organizations and congregations. Vì tham gia hệ thống chính phủ, tham gia vào các cái điều kiện hệ thống lập pháp thì chúng tôi có cái tín đồ Phật giáo. The leaders from different faiths that participate in the National Congress, we have many from Buddhism faith. Để đại diện cho tín đồ của họ. And that represent the members of their faith. Trong đó là tín đồ Phật giáo là chiếm 14 triệu tín đồ. We have about 14 million members of the Buddhism faith. Công giáo là 7 triệu tín đồ. Catholic, we have about 7 million members. Tin lành là 1,2 triệu tín đồ. Protestants, about 1.2 million members. Phật giáo Hòa hảo là 1,5 triệu tín đồ. Hoa Hảo, Buddhism, about 1.5 million members. Đây là tôn giáo nội sinh. And this is a local religious affiliations. Và tôn giáo nội sinh có số lượng đông nữa là Cao Đài trên 1,1 triệu tín đồ. Another one of the local Vietnamese religions is Cao Đài. It's about 1.1 million members. Ở Việt Nam, chúng tôi thì lãnh đạo nhà nước như Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ thì hết sức quan tâm và thường xuyên lắng nghe, đối thoại, biểu dương sự đóng góp của các tổ chức cá nhân tôn giáo trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Fifth, in Vietnam, the head of state and the prime minister office often interact with, listen to, and have conversations with different religious organizations, and also to promote their support and their
contribution in building and protecting the growth of Vietnam. Từ năm 2016 đến nay, Thủ tướng Chính phủ đã có 3 lần gặp mặt biểu dương các chức sắc của các tôn giáo. Since 2016 to today, the Prime Ministers have 3 different visits with other leaders from different religious organizations. Đặc biệt năm 2022, chúng tôi tổ chức cái sự kiện gặp chức sắc tôn giáo hết sức long trọng. In 2022, we had an event for the gathering of different leaders of different religious organizations in Vietnam. Để Thủ tướng Chính phủ cũng cảm ơn các tổ chức tôn giáo và các chức sắc tôn giáo. It's an opportunity for the Prime Minister to express the gratitude to the contributions of the different religious organizations within Vietnam. Trong việc đóng góp cái nguồn lực từ con người đến cái vật chất để cái phòng chống dịch COVID-19. Especially the Prime Minister expressed the gratitude for their contributions for the time and the temporal resources in fighting the COVID pandemic in Vietnam. Sự đóng góp về con người của các dòng tu, của các tín đồ ở những cái cơ sở phòng chống dịch, những cái lúc khó khăn của chúng tôi hết sức là trân trọng những cái sự đóng góp của các cái tổ chức và các tín đồ, các tôn giáo ấy. We're especially so thankful for the contribution of the members from different religious organizations to help the government in fighting the pandemic. Cũng như sự tuân thủ của các tổ chức tôn giáo như không đi cái lễ nhà thờ, chỉ đi lễ trực tuyến, lúc đó cũng phần đóng góp cho chúng tôi phòng chống dịch COVID-19. And we also appreciate the obedience of the different religious organizations for not gathering in person but gathering online to help prevent the spread of the pandemic, of the COVID-19. Chúng tôi cũng rất là quan tâm là tạo điều kiện cho các chức sắc tôn giáo là được tiêm phòng chống vaccine trước để phục vụ cho các tín đồ của họ. We care for and we make priorities for the leaders of different religious organizations to get the vaccine first, so that they can help out their organizations. Và tạo điều kiện mở cửa khi dịch Covid hết để các cái chức sắc tôn giáo nước ngoài có thể hoạt động mục vụ tại Việt Nam. And when the time was right, we opened the country again for the traveling foreigners leaders to come in and to support their local congregations. Điều này cũng đã được Chủ tịch nước chúng tôi đã gặp Giáo hoàng tháng 8 năm 2023 và nhắc lại cái việc những đóng góp của các giám mục, linh mục, tu sĩ, giáo dân đã hy sinh cho đất nước trong thời gian đó, giúp cho đất nước chúng tôi. In August 2023, the Prime Minister had opportunity to visit with the Pope, and he reiterated his gratitude to the priests and the different leaders within the Catholic organization for their contributions and their support during the pandemic. Và chúng tôi cũng khẳng định một người giáo dân tốt, một tín đồ tốt thì trước mắt phải là một công dân tốt chứ. Trong quá trình phát triển kinh tế, giữ vững độc lập chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ, chúng tôi cũng đã được các tổ chức tôn giáo ủng hộ rất nhiều. In the process of economic development and national security, we have been able to coordinate with different religious leaders from different organizations. Có chức sắc tôn giáo đã từng phát biểu, bàn thờ tôn giáo thì có nhiều. Many of the religious leaders have stated we have many different shrines for different religious organizations. Nhưng bàn thờ Tổ quốc chỉ có một. But the one shrine for our country, we have only one.
Đây là sự khẳng định sự đoàn kết đồng lòng của các tôn giáo trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. This is a statement to the unity and the cooperative nature of everyone of the religious organization in the national security. Đối với đất nước chúng tôi thì đoàn kết tôn giáo, đoàn kết dân tộc, đó là truyền thống sức mạnh trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. For us, the religious unity and the unity among the citizens is a tradition and a strength in the process of building and protecting and developing the country. Đây cũng là mục tiêu nhất quán xuyên suốt của chính sách pháp luật về công tác tín ngưỡng tôn giáo chúng tôi trong thời gian qua, hiện nay và thời gian tới. This is also the ultimate goal throughout our policies, our law, and our work regarding the beliefs and religions in the past, in the present, and in the future. Trong tháng 3 năm 2023, chúng tôi cũng đã công bố sách trắng về tôn giáo và chính sách tôn giáo ở Việt Nam. In March 2023, we published the White Manual. The title is Religions and Religious Policies in Vietnam. Có cả bản tiếng Anh để cho bạn đọc trong và ngoài nước có thể tìm hiểu về chính sách và đời sống tín ngưỡng tôn giáo tại Việt Nam. We also have English copies for those who are interested to read and study about the policies and the religious life in Vietnam. Đây tôi cũng muốn giới thiệu về cái cuốn sách này. This is the copy of the book. Trong đây có kể cả luật tín ngưỡng và tôn giáo, chúng tôi cũng in sẵn ở trong này. We have the law for religious and religions that we printed in here in this copy. Cuối cùng thì tôi cũng muốn xin nói là trong một thế giới phẳng hiện nay, And lastly, in the world today, trong một thế giới mà thời đại là công dân là toàn cầu, in this world, when our citizens is the world citizens, tôn giáo là không có biên giới. we now have no boundary in religions. Vì vậy, chúng tôi cũng rất muốn trao đổi những cái điểm tương đồng và những cái điểm khác biệt để chúng ta tôn trọng giữa những quốc gia với nhau. And so, I am very interested and eager to exchange dialogues on the similarities and differences among different countries. Xin chúc quý vị mạnh khỏe. Trân trọng cảm ơn. And again, we wish you good health and thank you. Good day, everyone here, ladies and gentlemen, and honored religious leaders and honored members of this plenary session. Today is a day full of congratulations, gratitude, and sincere happiness to show our commitment to coming together as religions at this symposium, creating a way to continue raising awareness of issues, a way to have conversations about differing religions, the freedom of religion in each country. My name is Kongkea. I'm the Minister of Cult and Religion in the Phnom Penh Municipality in the Kingdom of Cambodia.
I'm truly excited to have the opportunity at this time to continue to move forward in growing friendships with you and to share with you about religion in the Kingdom of Cambodia, along with the laws of the Kingdom of Cambodia. The Kingdom of Cambodia engages in cultivating the growth and successes of the different religions in our country. The purpose of this is to inform all of you and your different organizations of the situation of religion that exists in the Kingdom of Cambodia. The Organization of Religious Peace is directly connected to the It has a presence throughout the entire country. Currently, there are 5,133 religious sites. In fact, 68,967 NGO organizations rely on the Buddhist community as a source of support for helping the needy. In the capital city of Phnom Penh, there are 151 temples, places of worship, and the citizens that join in worship, there are many, and that includes 8,029 members. The Christian religion. Across the country, there's a total of 2,323 Christian religious sites. This includes 667 churches and temples, 92 religious organizations, associations, and NGOs, 1,564 places of worship, and 109,752 members. In the capital of Phnom Penh alone, there's a total of 375 religious sites, 105 churches or temples, 198 places of worship, 21,907 members. Each religious site consists of more Each religious site consists of more than 50 families or Christian followers. They organize different activities according to their individual religious sect of Christianity. Aside from practicing their own religious worship, these religious groups focus on the moral development of the individual saint. In addition to their worship, these members meet as citizens of the state for the purpose of making Cambodian citizens that are full of virtue and morality in an effort to build up and grow the country. One more thing, they also engage in volunteering in society, such as the construction of public buildings and supplying the society with inspiring activities from year to year. Through their daily actions, they try to apply their faith and beliefs. And number 3 is the Islamic religion. Across the country, there's a total of 1,461 Islamic religious sites, including 593 temples or mosques, 40 religious organizations, associations, or NGOs, 828 places of worship, and 537,370 members. In the capital, that is Phnom Penh, there are 47 sites of worship or religious sites. There's 15 temples or mosques, 14 different organizations, and 45,967 members. For this religion, the belief is that there is no God but God, and Muhammad is the messenger of God. This phrase is central to Islam. This phrase is written in Arabic and is prominently featured in architecture and a range of objects, specifically their scripture, Islam's holy book of divine revelations, the Quran. Their large source of worship is to apply their teachings from the Quran in their daily lives.
to apply these works of goodness in an effort to help Cambodia and the country of Cambodia have success and grow within their community. Number 4 is the Buddhist religion of Mahayana. Across the country of Cambodia, there's a total of 203 Mahayana religious sites, and there's 22,296 members. In Phnom Penh alone, there's 93 different sites and 4,641 members. The Mahayana Buddhists teach that enlightenment can be attained in a single lifetime and that this can be accomplished even by every person. Emphasis on the emptiness of nirvana, and this is a concept called sunyata. In everything that is considered reality is empty and there's no firm reality. Apart from this, they also try to focus their activities to grow and prosper in Cambodia. Number 5 is other religions. The first one is Thai Buddhism. This is Theravada. The followers of Theravada Buddhism still believe in the teacher of Buddha and the teaching of Dhamma, and there are 236 sites. And in Phnom Penh alone, there are 2,991 members. Chao Dai is a new Vietnamese religion similar to Taoism, believes in the religious philosophies of Vietnam, 4 ideals: Buddhism, Taoism, Confucianism, and Christianity. There are currently 2 sites, and in Phnom Penh, there are 115 worshiping members. In Article 43 of the Constitution of the Kingdom of Cambodia, it states that all Cambodians have the full right to choose their faith. This includes their religious views and religious practices. The district will not be affected by any religion or belief. The state authorities cannot be affected by religions or belief, and this guarantees public peace and harmony. At this time, the royal government of Cambodia recognizes all the religions that were mentioned above. And this has been established and shown through following the Constitution. There are also additional religions that we know exist. These religions are practiced throughout the country and in all parts of the world. Education of these religions remains an integral part of the growth and success of the Cambodian people and the society. Not only religion, but for the growth of Cambodia as a society and as the government of Cambodia. For the Cambodian people, who are the mainstay of the royal government, these people remember our country and the genocide that has occurred. The practice of these religions is a testament to the fact that the religious community educates their students through their religion to obtain the opportunity to change and grow Cambodia from this time forward. Unfortunately, for a long time, the Church of Jesus Christ was an unrecognized, nonpartisan organization. But now that has been changed, and we can see that religion was one of the most important tools in the world. In fact, it is one of the most powerful tools that can be used in bringing about change, not just for the society, but for the individual saint. Obtaining holiness and sainthood is a journey for all of these different religions, and it is important in the development of a country and any country as we learn from each other. Finally, I would truly like to congratulate and honor the leaders of the many denominations and religions that are gathered here to this meeting. And
Thank you both very much. We're going to open up the floor to question and answer now. So if you have a question, just go ahead and raise your hand, and I will bring the microphone over to this half, and our lovely student over there will bring it to the other half. So thank you. Sorry, they had a hand over here. Just hold on. Well, I'm from Korea. Since 1991, I was involved in interfaith movements called Religion for Peace International. Yeah. And I was the Secretary General of Religion for Peace Korea. And also, I've been working as the Secretary General of Religion for Peace Asia. When I was Secretary General of Asia, I visited Vietnam. It's quite a long time ago. I don't know, maybe policy maybe changed. We have a 16 national chapter in Asia, but we don't have a chapter in Vietnam. So I met the very high-level people in Vietnam governments. So I asked the government's agreements on the foundation of a Vietnam chapter of Religion for Peace. But Vietnam governments do not agree. They say we permit the right of the people to have a faith, but have a certain limit. So I think it's the communist government's policy. So I want to, I don't know, maybe that policy maybe change this. So I want to ask you whether the government, the Vietnam governments permit activity of religion from, especially abroad. Về câu hỏi của đoàn Hàn Quốc, tôi cũng xin trả lời cho các quý vị đây. Có lẽ diễn giả này thì cũng có lẽ diễn giả này thì cũng có thời gian lâu quá rồi, chưa có đến Việt Nam. Perhaps it's been a while since you came back and visited Vietnam. Từ năm 2016 được sự hỗ trợ của quốc tế thì chúng tôi cũng đã xây dựng được cái luật tín ngưỡng và tôn giáo. Since 2016, with the support from the international organization, we have been able to build that religious law. Và để cho Quốc hội được thông qua. And it got passed by the National Congress. Thứ hai nữa là nãy như tôi đã nói là những cái điểm nhóm người Hàn Quốc thì đang là đối tác chiến lược toàn diện của chúng tôi. And as I mentioned earlier, for the Korean religious organizations, you are part of our strategic partnership. Và tôi xin nhấn mạnh là 80 điểm nhóm sinh hoạt của người nước ngoài thì 70 điểm nhóm sinh hoạt là của người Hàn Quốc. And I want to reiterate that out of the 80 congregations that have foreigner attendance, 70 of which are part of the Korean community. Chúng tôi cũng đều rất cho phép công dân của các mục sư người Hàn Quốc vào Việt Nam trong thời hạn 2 năm và sau đó được gia hạn để các hoạt động mục vụ của mình.
We also grant 2 years visa for the member of the Korean, different Korean religious organization to come into Vietnam for different religious activity within the country. Một số cái tôn giáo nước ngoài thì có những cái bản sắc văn hóa thì nó cũng chưa phải phù hợp đối với cả cái tín ngưỡng với cái phong tục tập quán của người Việt Nam. And I want to also share that for some of the religious organizations and belief from outside Vietnam, perhaps those might have different practices and belief that not in accordance with our practices and belief and custom within Vietnam. Chúng tôi không tạo điều kiện nhưng mà hướng dẫn cho hoạt động của họ đúng tuân thủ pháp luật Việt Nam. We, in those cases, we advise and lead and help them to meet the requirements of the rule and the laws of religions in Vietnam so that they can enjoy the activities within Vietnam. Chúng tôi cũng luôn luôn lắng nghe và luôn luôn muốn gặp gỡ khi các tổ chức tôn giáo hoặc các chức sắc, các nhà diễn giả, giáo sư đến ban tôn giáo chính phủ để hỏi về cái chính sách tôn giáo tại Việt Nam. We always welcome those leaders from those religious organizations when they come and have activity within Vietnam to come and visit us in the Committee of Religious Affairs, and we can have a change and dialogues and question and answer on the policies and laws of religions in Vietnam. Trong năm 2023, chúng tôi đã tiếp khoảng 15 cái tổ chức và các đại sứ quán tôn giáo nước ngoài, tổ chức của tôn giáo và các đại sứ của nước ngoài đến thăm Việt Nam. In 2023, và đến ban tôn giáo chính phủ. In 2023, so far we have received 15 different visits from different religious organizations and ambassadors from different embassies around the world to come and visit with the Committee of Religious Affairs. Trong đó có Liên minh châu Âu, của Nghị viện châu Âu, của Bộ Ngoại giao Quốc tế Mỹ, Anh, Pháp, Trung Quốc, Nga. Among which we can mention the council within European Council, or we have the foreign affairs from the United States, and we have countries like the United Kingdom, China, etc. Đối với các bạn Hàn Quốc thì cũng có rất nhiều cái tổ chức tôn giáo và tôn giáo trực thuộc tại Việt Nam. For the Korean communities in Vietnam, we have quite a few different religious organizations within Vietnam. Hai nhà nước chúng tôi cũng phải trao đổi để chúng ta thống nhất trong cái công tác quản lý và hoạt động tôn giáo cho nó phù hợp. The two governments are in close coordination to ensure to protect the right and also the right to have activities, religious activities within the countries. Trong tháng 9 năm 2023 thì Phó trưởng ban tôn giáo của chúng tôi cũng vừa mới qua bên Hàn Quốc để làm việc với các bạn liên quan đến những cái sinh hoạt tôn giáo tại Việt Nam. In 2023, the vice chairman of the Committee of Religious Affairs also made a trip to Korea to work and to coordinate and exchange on the different religious activities within the country. Sự chủ động và cầu thị của chúng tôi cũng sẽ giúp cho chúng tôi là hướng dẫn và cho các cái tổ chức tôn giáo và các tín đồ tôn giáo được hoạt động pháp luật Việt Nam nó dễ dàng hơn. I believe that our initiative and our reaching out will facilitate and make it easier for different religious organizations to be able to conduct activity within Vietnam. Và chính cải thiện tự do tôn giáo thì chính ngay cả Chủ tịch nước tôi đã trực tiếp gặp Giáo hoàng Vatican tháng 8 năm 2003 cũng là một cái minh chứng đấy. And to reiterate the improvements in religious freedom and religious activities is the fact that our Prime Minister have met with the Pope in the Vatican City. Sau khi chúng tôi vừa ký cái văn phòng đại diện thường trú và chúng tôi cũng đã mời Đức Giáo hoàng năm sau qua thăm Việt Nam.
We also invited the Pope to visit and to come to Vietnam and visit next year. Đức Giáo Hoàng cũng đáp từ là nếu sức khỏe còn cho phép thì tôi đi, còn tôi không đi được thì người tiền nhiệm tôi cũng sẽ đến Việt Nam sớm nhất. The Pope responded and said that if health allowed, he will personally come and visit. Otherwise, his predecessor will come and visit. Vâng, xin cảm ơn. Thank you very much. Xin cảm ơn. Có rất là nhiều những thay đổi ở Việt Nam. Chairman Vu, a question for you. How would you compare the attitudes towards religious activity Thì anh cảm thấy cái thái độ của về tôn giáo. How would you compare the attitudes of religious activity between your generation, the older generation, and the younger generation? Anh so sánh về cái thái độ suy nghĩ về tôn giáo dựa trong cái thế hệ của anh với thế hệ trước đây hoặc là thế hệ trẻ thì nó như thế nào ạ? Tôi xin được trả lời. Yeah, may I respond? Trước đây, thế hệ trước của chúng tôi và cũng như thế hệ của chúng tôi trong quá trình học thì cũng được các cái kiến thức của nhà nước được truyền đạt. Trong đó có những cái, đây tôi chỉ xin nói về cái tôn giáo. For my previous generation and my generation, in our study, we have acquired some knowledge about religions. Thì chúng tôi chỉ từ nhỏ, các thế hệ của tôi trở về trước thì được hiểu là tôn giáo đó là thuốc viện của nhân dân. Thuốc viện là như thế nào ạ? Thuốc viện là giống như ma túy. Yeah. So from my generation and the previous generation, our understanding is religion is like addicted drug for us. Ngay cả các cái giám mục của Việt Nam hiện nay, thời trước đi học cũng đều học giáo trình như thế. And for those the leaders of the different religions back then, that is the curriculum that they've been trained on. They were trained on. Nhưng bây giờ như trong nước chúng tôi là số tín đồ của các tôn giáo ngày càng phát triển. But today, this generation, the number of the members of different faiths have grown quite significantly. Chúng tôi các cái nhà thờ cũng như nhà chùa cũng ngày càng phát triển rất nhiều. We have an increasing number of church buildings or pagodas. Và chúng tôi còn có các cái nhà thờ cũng như là các nhà chùa ở các nước như châu Âu, châu Mỹ, kể cả nước Mỹ các bạn. And we also have the different churches and pagodas in other countries like in the United States or other countries. Và chúng tôi cũng có tới 6 hồng y và tới 27 giám mục hiện nay. We have about 6 cardinals and 72 priests. Có rất nhiều cái dòng linh mục dòng mà chúng tôi đào tạo và cái số lượng hiện nay phát triển rất đông. And we have an increasing number of the priests in the academy, and the number keep increasing. Và một số linh mục này hiện giờ còn đảm nhiệm những cái vị trí bề trên dòng của dòng giáo triều Roma. And a lot of these local priests also assume the responsibility within the Rome region. Một số các bề trên ở trên các dòng cũng đều nói là họ đang thiếu linh mục, thiếu tu sĩ, và Việt Nam có thể là đào tạo và cử họ đi qua đó để chủ trì các cái nhà thờ giúp họ. And we have received word that Vietnam can help contribute a number of the priests to go out to the world and to help them with the leadership within the Catholic Church.
Đó là cái minh chứng cái phát triển của tôn giáo của chúng tôi. Xin And cảm that ơn. is a testament of the development and also the attitude of this generation today. Đó là thay đổi một cách toàn diện. And that is quite a change. Xin cảm ơn. Thank you. Thank you. I'm from Japan, and as a Buddhist community, I'm very happy to be here to hear from you. Like Vietnam's opened the door not only to the tourists but also to religious institutions. And also, I felt actually you are right because as an executive member of World Fellowship of Buddhists, the president and the secretary general they visited this August to Vietnam to restore the relationship with WFB as a regional center. Because I know that it was sensitive because the regional center of the World Fellowship of Buddhists in United States and Australia, that is all Buddhist group in exile. But I heard you accepted to, to come back to the community of the World Fellowship of Buddhists. So, that is a very happy. And also for the representative from Cambodia, right? This May, we were invited for the Vesak celebration, the Buddha's birthday, by Prime Minister Hun Sen. You understand English? Okay, well, not question. Just the comment is, actually, for the, now the situation of the religious community and the system in Southeast Asia, particularly Vietnam and Cambodia, is changing and changing. So that means it's in terms of religious freedom, not only just a saying, but in a sense, they gradually realize the freedom of religion. I feel that. Thank you. Are there any other questions for our delegate from Cambodia? So new activities that are happening in Cambodia or Vietnam is the possibility to have missionary proselytize, to change religions. Is that something that is part of what can be envisioned in the future? As far as Cambodia, to answer your question, thank you for the representative from Japan that has shared his thoughts. In fact, we were so happy to host you for Buddha's birthday and for the celebrations that you were able to participate with us. We hope that this is just the beginning of some relationships that we are trying to have with all the religions in the country of Cambodia. So we are beginning to see that anyone in Cambodia and many religions can start in Cambodia and follow according to their religious practices. And so as far as being able to have missionary work or the sharing of different religions, we welcome all groups and all religions from around the world. In fact, we will accept them all, and we're grateful to have anything that will help any
religious organizations that help us grow and develop. សម្រាប់ការបើកចុះបញ្ជីឬក៏ការបង្កើតនៅសាសនាផ្សេងៗនៅក្នុងវិទ្យា Just in speaking about new religions opening and continuing to open and start, we're just so excited to look and see how far we've come in the past couple of years with all the new religions and that we've been able to accept and recognize. And so we really thank all of you and all that you represent. Thank you both very much for your wonderful remarks and for taking the questions today. We really appreciate you both being here.